Đó như mẹ nó đi có 2 đồng, mấy có năm? 12 đồng mà. Tôi đã mấy năm rồi? Chắc cần một chục năm. Trời ơi, nghĩ sao trời. Bỏ tay luôn. 5 giờ trước tới giờ tính. Không mà bây giờ dịch bệnh nó ra mắc ở vườn hoa con vô cũng vậy nữa là một vé mà nếu mà người nước ngoài là quên rồi thầy. Rồi tính người nước ngoài nữa hả? Con người sinh nó rẻ hơn. Một người 50 mấy đô, mấy đồng, còn người sinh thì rẻ. Ừ. Vô. Dạ, giờ Phật. Giờ chuẩn bị xuống bến tàu hôm nay cậu Hương dắt cho đi ba thầy trò đi tàu đi vòng vòng. Ok, các bạn thân mến, bây giờ chúng tôi đang ở ngay bến tàu nha, chuẩn bị xếp hàng xuống tàu luôn. Đó, xuống tàu là ra phía sau bên tàu luôn nha các bạn. Và tức bây giờ là giờ địa phương là 5 giờ 10 phút chiều ngày Chủ nhật 25 tháng 2 năm 2024, tức là năm ngày 16 tháng Giêng năm Giáp Thìn nha. 4 thầy trò chúng tôi chuẩn bị xuống tàu nha các bạn. Hello, chúc mừng năm mới nha. Đó. Ok. Bữa nay đi có Đâu nói vậy sao được. Rồi đi lòng đất mà còn đi lên xe buýt mà không có tiền lên. Trời ơi. Thôi con ông kiếm với chị rồi ông nói gần đó tính kêu lại xin 2 đồng. Không, tại vì thấy chị đó giống Việt Nam mà chỉ người gì không biết nữa, tính là xin chỉ 2 đồng thì thiếu 2 đồng nữa. Có mặt cắt có cho lên xe. Bà đã không biết gì nhưng mà Chị tao đón là Việt Nam mình bên này đi qua đây rồi. đồng là bí đồng quên rồi. Lòng đất. Ở đó là không có lên. Nó là đi qua bên đây là đi xuống dưới này là Amatisi lòng đất rồi đó. Đi bộ qua bên đây nè. Nó đi bộ nhiều lắm. While using the stairway, keeping đi luôn your rồi. hands on the railing at all times. Mind the gap between the boat and the dock and step into the boat 1 foot at a time. Be careful of the wooden panel above your head at the 2 doorways located at the front and the back of the boat. While on the boat, do not put anything out of the way. Đó, quá đẹp luôn. Dạ. Safety, do not stand on your seats or climb to the roof. Lifeboats at the bow. Passengers should also be reminded that smoking is not allowed. Please do not dispose of your issue to the river. If assistance is required, please contact the members. Gritty past, enjoy our vibrant present, and even take a glimpse into our exciting future. This river represents the heart and soul of our young nation. In fact, Singapore's fortunes began at this very river a long time ago and have continued to flow from it ever since. Now, if you've got your eyes trained, your ears peeled, and your cameras ready, let's get started. You're now traveling into the very heart of our island city, so sit back and enjoy Singapore's fascinating story.
Quay lại, mấy tao không quay lại để ra ngoài kia. Ủa sao quay tới quay lui vậy? Rồi, ok, các bạn mình bây giờ chúng tôi đang ngồi trên tàu nha, tàu nào cũng đã dangerous, mysterious place. But today, the building Riverside Court sits on the historical foundations of that notorious village. No longer dangerous and seedy, but a delightful waterfront dining oasis that boasts its very own microbrewery. Perhaps you'd like to return by foot to explore all these fun possibilities. Did you know that the paths along the Singapore River make up one continuous looping promenade that connects everything you see along the riverbanks? Take a look at our stroll and soak in the atmosphere đi năm anh là kia xài rồi nó bộ xài dữ lắm luôn. shaded by lush greenery and definitely tilted by the many shops and cafes along the way. Look across the river and up to your left. See the lush green hill and the large tower overlooking Clarke Quay and the river? That is Fort Canning Hill, where Raffles built his own bungalow, Singapore's first government house. He also planted a spice garden, Singapore's first experimental botanic garden, to cultivate commercially important spices. So sacred that it was known as Forbidden Hill. Forbidden because commoners were not allowed to visit. Of course, all that has changed, and now you're most welcome to visit Fort Canning to see the old British underground bunkers, and if you're really brave-hearted, explore the ancient gravestones that still remain on its shady slopes. Now here's a building that just begs for attention. See the one adorned with colorful windows on your left? Home to the Ministry of Information, Communications and the Arts, its multi-hued facade not only reflects Singapore's multicultural heritage, but also hints at the building's equally colorful past. Can you believe that this rainbow-splashed complex used to be the old Hill Street police station and was once considered a skyscraper? That was before World War II. In fact, the old Hill Street police station served as Singapore's earliest secure jail. And during World War II, it even believed to have been a torture chamber. With such a vivid history, it's certainly no wonder the building was named a national monument in 1998. Đó là chiếc thuyền rồi đó thầy. Thầy thấy chiếc thuyền không? Cầm con đi. Giống mặt.
famous Boat Quay and its stretch of colorful, quaint shop houses. It was completed in 1842 and is Singapore's very first quay. At its peak in the 1860s, Boat Quay handled 3/4 of Singapore's total shipping business. The sheltered riverbanks made excellent loading and unloading places. Back then, the whole river was chock-a-block with thousands of boats transporting a whole myriad of goods to be traded by the merchants who had set up shop in that row of buildings on the bank. Some of those goods included seafood, spices, and rubber. The precious cargo shouldered across gangplanks by immigrant laborers known as coolies. Blood, sweat, and tears formed the very backbone of our nation's rise to prosperity. Wonder why all the shop houses are concentrated on just one embankment of Boat Quay? Great place to store wealth. These first immigrants believed that this part of the Singapore River was where prosperity and wealth could be found. That's also why many banks and businesses started up here and eventually developed this area into our current central business district. Where once boats lined the water's edge, today the banks of Boat Quay are lined with shop houses turned into restaurants and pubs. The facades of the Boat Quay shop houses have been retained, and their unique architectural styles give the district a distinct flavor. Notice how the shop houses are of varying heights? Long ago, this signaled the owner's wealth. In other words, the higher the building, the wealthier the owner. Perhaps these traditional beliefs have extended till today. Just take a look at the tall skyscrapers of Singapore's financial district towering over the Boat Quay shop houses. This is the perfect place for snapping pictures, so enjoy the 360-degree views and drink in Boat Quay's unique blend of traditional Asian values set against a modern and progressive backdrop. See how the shop houses form a charming contrast of Singapore's developing years against the skyline of a new Singapore. This truly is a uniquely Singapore sight. By the way, are you feeling hungry? Hawkers and their push carts used to line the riverbanks, selling local dishes that were cheap and delicious. A bowl of Teochew porridge cost only 10 cents, and better yet, side dishes were free of charge. Every day, the people who worked and lived at the river would eat at these push carts, sitting on little stools along the river banks. Perhaps that is how al fresco dining got its start in Singapore. Nó đi MRT là đi bộ gì đó thầy, từ đó từ đó. Dạ. Thì nó thì đi bên đây nè. Mấy con nào bữa con dắt cha mẹ con đi bên đây đó. Là đi bộ từ nãy con nói chỗ cái đi đó là đi bộ ra tới đây nè. Đi bộ qua bên đó là đi bộ qua bên đó nó bởi đi bộ nhanh đi nói không? Directly ahead is Cabinet Bridge, completed in 1869 and named after Colonel Sir William Orford Cavanagh, Singapore's last governor. Rivers passed, where children would stand and wave cheekily from the houses. Going out to eat would take off all their clothes and jump in for a cool afternoon swim. Standing tall and majestic is the exclusive Fullerton Hotel, which blends the elegance of old world charm with every modern convenience. Built in 1928, lots of paper pushing went on behind the hotel's splendid columns before its glamorous makeover. Its facade is a masterpiece of neoclassical grandeur, which belies its much stuffier original occupants, the Chamber of Commerce offices, and the General Post Office, from which mail was transported along the Singapore River to and from ships. Since the 1950s, this was also the site of many political campaign rallies. Even longer before that, it was occupied by Fort Fullerton, built to defend the town at the mouth of the Singapore River. Ơi, ở chỗ tôi đi mua là ăn sushi á hả? This promontory to your right used to be home to the Hay là chỗ tôi mua ở Singapore's chúng tôi có rau củ gì ăn lẩu The không? Mua Malayan thêm nữa stood đi. out here at the riverbank for 30 years before it was sold by barge to the new home in Bay in 2002. As you make your way out into Marina Bay, you'll be able to see the Malayan for yourself and hear all about its story.
Con đi mua rau củ nè, lấy cái nồi nè. Đang ở chiếc thuyền này nè. Tắt đi đẹp quá, quay phút lên. Itu jangan Đẹp không, đẹp không? Khung nước nè, đẹp chưa? As promised, up next is Malayan Park, home of the original Malayan statue. To understand our unique national emblem with the lion head and a fish body resting on a crest of waves, here's a quick history lesson. Singapore was originally known as the ancient city of Temasek, which means sea town in Javanese. But according to legend recorded in the Malay annals, Prince Salman renamed it Singapura, meaning lion city in Sanskrit, after he spotted a lion on its shores. The lion's head represented the legendary Sangha Dharma, or its fish tail symbolizes Temasek and Singapore's humble beginnings as a fishing village. Measuring 8.6 meters high and weighing 70 tons, the lion sits on the land looking out to sea. She draws millions of visitors a year who make the trip to Malayan Park to photograph with world-famous icon Evergreen Coast right here in scenic Marina Bay. Take a peek behind the Malayan. It's porcelain, retyped gold and weight. Next to the Malayan and the Cup is a luxurious lifestyle dining and waterfront hotel known as the Golden Heritage that blends exciting futuristic projects with the colonial landscape of Singapore. Đại gia, cảm ơn đại gia nhiều nha, giờ tới đại gia mà Chơi không, bởi cái chơi không à. Là ngày mai anh đi Vườn Hoa là anh đi bên đó đó. Bữa nay đi bên đây nè. Mai đi trong đó hả? À, bên đó đó. Rồi tối nhạc nước là ở đây phun nè. Phun con rồng phun này nọ, nó ngồi đó coi đó, anh với thầy đồ này nọ ngồi đó đó. Nước nó búng lên nhạc, con miễn phí, không có tốn tiền. Nó ngồi đó đó. Đẹp ha, cái tiền đẹp quá. Nắng lên nè, đẹp ha. Đó. Vậy kìa. Đẹp quá. To your right is Clifford Pier, which was built in 1933 as a landing point for immigrants hoping for a new future in a new land. It was also once known as Red Lamp Pier because legend has it that a red oil lamp used to hang from the pier as a comforting guide to weary seafarers. Mindful of its rich historical past as a bustling trading post and gathering place for food lovers and entertainers, Clifford Pier has been preserved and now
served as the lobby of the Fullerton Bay Hotel. Đẹp quá. And beside it, this customs house, a charming conservation building from the late 1960s, which began as the Customs Harbour Branch building, one of Singapore's earliest modern-style public buildings. As Singapore's shipping and trade boomed, it became the home of the Singapore Customs Police, tasked with watching over one of the world's busiest harbours. Further up, you'll see the magnificent Marina Bay Financial Centre, which sits on prime waterfront real estate at the heart of Singapore's new downtown and is an expansion of the central business district. Arguably the crown jewel of Marina, you can look forward to an uninterrupted experiential work or job around the village. Do find time to explore the promenade, which links the landmarks of this beautiful bay area, including Marina Reservoir, Marina Barrage, and Gardens by the Bay. Also located along this fascinating waterfront walk is the Marina Bay City Gallery, which showcases the story of Singapore's urban transformation and the development of the greater area. This touch-activated and innovative city model offering a bird's-eye view of key landmarks on the bay, which will help you navigate the bay area. Nè, đây là mở thằng ngồi đó thì quay mặt lại coi chụp. Bởi cho cái này là gì, giới thiệu lẹ lên. cái này là MBS là Marina Bay á, nổi tiếng nhất đây là khách sạn nè. Lên trên đó hả? Nó là vừa khách sạn vừa casino đủ thứ chân là nói chung là Trên top là chiếc thuyền luôn. hồ bơi chảnh đó, chiếc thuyền Tới giờ đó là hồ bơi đó. tới giờ là chiếc thuyền nó chạy luôn hồ hay bơi sao? nhà hàng đúng không? Nhà hàng hồ bơi đó, rồi Nhà hàng hồ sòng bơi bài hả? đầu pháp hội sự phụ tổ chức ngay đó đó. Ok. Hãy nè, Rồi ngồi đây tới đi. giờ là nó chạy luôn phải không? Chụp cho. Tới giờ có chạy không? Chạy gì? Chiếc thuyền có chạy Hồ không? bơi mà thuyền gì? Ok, các bạn thân mến, bây giờ nếu mà quý cô bác anh chị đến Singapore là phải ghé đây nha. Đó, phải ghé đây nè, mới là đúng mà. Đó, chiếc thuyền. Ai đi là ngang đây đó. Ê, đây. Đâu, chụp tới đi. Nhìn đi, ánh sáng mặt trời. Đẹp nè. Đó. Đi đây là biểu tượng phải không? Ok, các bạn thân mến, nếu mà quý cô bác anh chị có đến Singapore thì phải đến nơi này nha. Nơi này là biểu tượng. Ok. As we cruise round Marina Bay and begin making our way down the Singapore coast, have a look to your right at a Singapore landmark that really Hai nhìn nó đúng được sao nè thầy? It's the iconic Marina Bay Sands Integrated Resort, featuring a casino, hotel and convention center, world-class entertainment and retail shops, all housed within award-winning architecture that resembles a ship atop 3 towers. Notice also the palm-shaped Arts and Sciences Museum and the unique Phoenix Bridge. This 280-meter engineering marvel has been modeled after the structure of DNA and was inspired by the Asian concept of yin and yang, built to bring wealth, happiness and prosperity to Marina Bay. This bridge will also link you to an awe-inspiring attraction, Gardens by the Bay. Standing 101 hectares, enjoy the lush outdoor gardens, huge climate-controlled dome conservatories, and towering futuristic super trees, which you can see from distance. They're essentially vertical gardens, Chơi sóc hàng quá vậy trời. stories high, and linked by suspended Hơi quá sốc luôn. stunning views of the entire park. Living up to their name, the super trees also produce rainwater, generate solar power, and are venting ducts for the park's observatories, which encapsulate the cloud forest and flower dome. Do you notice that the water here is very cold? Ok, các bạn thân mến, bây giờ chúng tôi đang ở trên chiếc thuyền này nha. Chiếc thuyền này là đi thời gian đi là 40 phút.
đi vòng vòng ở trên bờ sông để quay tất cả các biểu tượng của thành phố Singapore. Nhưng mà đặc biệt năm nay cái giá vé lên tới 28 vé, ok, 28 đô sinh. Ok, nếu mà các bạn nào đến trễ là mai mốt lên thành 50 luôn nè, không mau đi tranh thủ xuống nha. Chi tiền á, mình vô đây. Đâu? Ở cái khách sạn đó, cái đó khách sạn đó. Hãy chụp hả? Này đó mình chụp đó. Đẹp nha. Rồi, thank you thầy. Cảm ơn thầy, thầy chụp không? Không định luôn, nó mở mấy ngắn không người ta. Tự nhiên lên thành 60 kg. Unique only to the Esplanade, theaters on the bay. Because of its resemblance to the king of fruits, it's been affectionately nicknamed the Durian. No worries here. Sao con chụp thầy ngủ không vậy trời? The Esplanade features on the bay attracts hordes of Không phải con dơ cao điện thoại lên rồi cái anh Tại này. sao con dơ cao mới thấy này đến cái Vũng Tàu as the rồi. region's premier performing arts and entertainment center. Tối này biểu diễn máy bay ở đây nè. Showcases Đó, vòng vòng đây là tối vậy. and features popular homegrown events Đây là like khu the tụ điểm mosaic ăn chơi bắn pháo bông hay bắn gì cũng ở sau trên cái sân này. Nè Ngọc, con quay cho hiện đoạn, con quay mấy này nè. Nè bấm vô quay con mấy ngàn nha. Thầy cầm giùm con. Quay mấy ngàn Quay nha. phim hả? Ông quay đi được con gái sao? Mấy ngàn nha. Đẹp quá à. Con quay vòng. Anh Hưng nhìn kìa những Vô quay luôn hả? Quay á, đang quay luôn á, đang quay không? Hả? Ghê quá. Công nhận anh Hưng quậy dễ sợ luôn đó nha. Gái. Ta đem ra bạch đi lên chơi rồi đó. The green area to your right Ở đó is con đi vào đây cái đó bên đây European style houses brought to mind the fashionable elegance of London's Mayfair. No wonder the Esplanade was a popular place for European settlers to see and to be seen. Back in the old colonial days, they would emerge from their houses to stroll along the Esplanade of Her Majesty Queen Elizabeth II. If you have the time, this path will take you on a pleasant meandering walk through the park to other interesting national monuments. Hỏi chồng nó ở Singapore, hỏi chồng nó chỗ nào đi chơi đẹp thôi, The đi Thái bridge Lan. straight ahead of us is Anderson Bridge, named after Sir John Anderson, yet another governor of the Straits Settlements. This elegant arch displays an excellent combination of intricate plaster and metalwork, while this curved structure provides higher resistance to bending force, which comes in very handy since it supports the heavy weight of vehicles zipping back and forth daily. As a gorgeous contrast to the skyscrapers that now mark the Singapore skyline, just look to the right and you'll see sitting grandly before us three beautifully preserved buildings that commemorate Queen Victoria, the Empress of India. The Victoria Theatre and Victoria Memorial Hall, which features the clock tower, are both historical monuments dedicated to the performance arts. Right next to them is the Empress Place building, which was constructed in 1907 entirely by convict labor. Previously known as the government offices, the Empress Place building is now also a national monument and home to the Asian Civilizations Museum. The Asian Civilizations Museum is a treasure trove of history and culture that will introduce you to the world of Asian traditions. The museum features over 1,600 treasured artifacts in 4 themed geographical zones and includes a Singapore River gallery dedicated to the history and people for River Cruise. We trust you've enjoyed your journey on the world's first environmentally friendly electric bumboats and hope you tell all your friends and family about this unique experience. We'd love to show them around too.
So until next time, from all of us at Singapore River Cruise, we wish you a lovely and unforgettable stay in Singapore. You guys Đi see ra đó là có tàu, đi cố đi ra ngoài đó, nó nói là cái vui quá. Có gì ở đây thêm tuần lễ nữa. Ở tuần lễ là nó khóc luôn ở đây. Khóc luôn. Không, ở đây tuần lễ nên nó khóc luôn, bảo đảm. Khóc mà kiểu mà không có ra nước mắt á, còn nước mắt nữa mà khóc. này dắt đi không mà sao em khóc được? Không có này em mới khóc. Cái này cũng giống nhau rồi, không có đi đâu đâu. Cái này hơn con rồi, thầy Lâm thì con biết không? Đó, về bãi rồi kìa. Đó, ok, cảm ơn các bạn và các em đã theo dõi nha. Giờ cuộc hành trình của chúng tôi, đây là điểm này là điểm cuối cùng nha các bạn. Bây giờ là cuộc hành trình chúng tôi là chuẩn bị cập bến, rồi sau đó về nhà. Tối nay là Nguyễn Khân còn lai rai nữa, ok. Rồi cảm ơn các bạn và các em đã theo dõi nha. Và chúc cho các bạn và các em luôn được nhiều cả sức khỏe. Nhớ theo dõi kênh của Nguyễn Khân nha. Ok, sẽ có mặt trên từng cây số bất cứ ở nơi nào, ok. Rồi bây giờ là Singapore, ngày mai Singapore, ngày mốt là về Sài Gòn, ngày kia là ở Quy Nhơn luôn. Đó, ok. Rồi cảm ơn em Ngọc nha. Đó, cũng nhờ có em Ngọc ở đây mình mới có cơ hội qua đây nha. Dạ cảm ơn Ok. nhờ có dạ em mới đi được bến tàu này. Nhờ có anh Hưng em mới qua tới đây lần thứ 2 nữa. Rồi bây giờ tàu cập bến nha các bạn, mình tạm ngưng nha. Cảm ơn, bye bye.